tiện dân Ấn Độ khốn khổ đến mức nào và vì sao chế độ đẳng cấp lại ăn sâu bén rễ đến thế. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nói về chế độ đẳng cấp ở Ấn Độ. Trong những góc khuất của xã hội Ấn Độ, tồn tại một nhóm người bị tước đoạt cả thân phận con người, đó là Lip, hay còn bị gọi là tiện dân. Họ sinh ra đã mang tội lỗi nguyên thủy, bóng của họ cũng bị xem là ô uế, vận mệnh của họ bị chế độ đẳng cấp giam chặt, sống một cuộc đời còn khổ hơn cả súc vật. Hệ thống phân chia con người thành nhiều đẳng cấp này không chỉ là xiềng xích của cấu trúc xã hội mà còn là vết khắc sâu trong linh hồn của vô số người. Cho đến nay, chế độ đẳng cấp vẫn đóng vai trò quan trọng trong xã hội Ấn Độ. Cốt lõi của hệ thống này là sự phân chia thành 4 đẳng cấp. Đẳng cấp thứ nhất, Brahmin, Bà La Môn, tự xưng là sứ giả của thần, nắm giữ quyền lực tôn giáo với thân phận tăng lữ và quý tộc và độc quyền giải thích về lĩnh vực tinh thần. Đẳng cấp thứ hai, Kshatriya, sát đế lỵ, bao gồm giới quý tộc và chiến binh, nắm giữ chính quyền và lực lượng quân sự quốc gia, là những người bảo vệ của Bà La Môn. Đẳng cấp thứ ba, Vaisya, phệ xá, đa phần là dân thường và thương nhân, họ phải thông qua việc bố thí và nộp thuế để nuôi dưỡng hai đẳng cấp cao hơn, nhờ đó duy trì sự vận hành vật chất của xã hội. Còn đẳng cấp thứ tư, tỳ xá, bị giới hạn làm việc ở tầng lớp thấp nhất, họ không được tham gia chính trị hay học tập cao hơn, chỉ có thể làm những việc nặng nhọc, sống thân phận như nô lệ. Nhưng thực ra, ngoài 4 đẳng cấp ấy, còn tồn tại đẳng cấp thứ 5, Gate, chính là những tiện dân mà hôm nay chúng ta đang nói đến. Họ là tầng lớp thấp nhất, thậm chí nằm ngoài 4 đẳng cấp kia. Trong con mắt của những đẳng cấp cao, Lít là nhóm người bị ruồng bỏ hoàn toàn, bị gọi là kẻ không thể chạm tới. Giá trị duy nhất của họ chỉ là làm trâu ngựa phục vụ cho đẳng cấp cao. Ngay từ khi mới sinh ra, tiện dân đã bị nhồi nhét tư tưởng rằng mình là rác rưởi. Họ không có tên chính thức, không được đến trường để học chữ, thậm chí việc nói chuyện hay nhìn thẳng vào người thuộc 4 đẳng cấp trên đều bị cấm. Ngay cả bóng của họ cũng không được lại gần người khác, bởi những người thuộc đẳng cấp cao tin rằng nếu chạm vào tiện dân sẽ bị ô uế và rơi vào cảnh vạn kiếp bất phục. Thực ra, ngay từ thời Đường, khi Huyền Trang sang Tây Trúc thỉnh kinh, ông đã từng tận mắt chứng kiến cảnh ngộ của tiện dân, và trong ghi chép của mình, ông có nhắc rằng mỗi khi những người này vào thành, họ buộc phải cầm theo một khúc gỗ, không ngừng gõ lên để nhắc người đi đường tránh xa, như vậy mới tránh được việc làm ô uế người khác chỉ vì sự tồn tại của họ. Công việc của tiện dân luôn gắn liền với những lĩnh vực dơ bẩn nhất, nguy hiểm nhất trong xã hội, như hốt phân, dọn cống rãnh, khiêng xác chết hoặc chôn cất người đã khuất. Đáng buồn là ngay cả trong tầng lớp tiện dân cũng tồn tại một chuỗi khinh miệt tàn khốc. Người bắt chuột thì khinh người hốt phân lại khinh kẻ ăn xin thì cười nhạo người chôn xác, dường như việc hạ thấp đồng loại giúp họ tạm quên đi nỗi khổ của chính mình. Thế nhưng trong tầng lớp tiện dân, phụ nữ còn phải chịu cảnh bi đát hơn nữa. Họ không chỉ gánh vác lao động nặng nhọc mà còn phải đối mặt với hiểm nguy bất cứ lúc nào. Theo số liệu cho thấy, ở Ấn Độ, các vụ bạo lực với phụ nữ xảy ra liên tục, trung bình cứ 23 phút lại có một vụ hiếp dâm. Trong nhận thức méo mó của chế độ ấy, phụ nữ tiện dân thường bị tước đoạt quyền tự do hôn nhân và luôn sống trong nguy cơ bị bạo lực. Thực ra, chế độ tàn nhẫn này không phải sinh ra từ Ấn Độ, mà là sản phẩm của sự xâm lược từ bên ngoài. Cách đây hơn 3.000 năm, người Aryan từ Thảo Nguyên tiến xuống phía Nam, lần lượt chinh phục Iran và tiểu lục địa Ấn Độ để củng cố quyền thống trị và đàn áp cư dân bản địa. Họ đã sáng tạo ra chế độ đẳng cấp nhằm dùng văn hóa và chính trị để duy trì sự nô dịch lâu dài. Vì thế, các đẳng cấp cao đa phần đều là người Aryan thuần chủng. Họ thường có sống mũi cao, mắt sâu và nước da khá sáng. Trong khi đẳng cấp thứ tư là các dân tộc bản địa trên tiểu lục địa Ấn Độ, phần lớn họ có vóc dáng thấp bé, da ngăm đen. Điều này khiến đặc điểm ngoại hình trở thành dấu hiệu dễ nhận biết về đẳng cấp, khiến thân phận giai cấp khó mà che giấu. Đến nay, sau hơn 3.000 năm, chế độ giai cấp đã thấm sâu vào từng ngóc ngách của xã hội Ấn Độ, thậm chí bị nhiều người xem như một quy tắc khắc sâu trong DNA. Dù sau khi Ấn Độ giành độc lập, chính phủ đã nhiều lần ra lệnh bãi bỏ chế độ đẳng cấp và ban hành chính sách bảo vệ quyền lợi của tầng lớp tiện dân, nhưng tư tưởng ăn sâu vẫn khó lai chuyển. Nhiều người thuộc tầng lớp tiện dân vẫn chìm trong tư tưởng định mệnh, tự nhận thân phận thấp kém, tin rằng kiếp này xúc phân thì kiếp sau sẽ được đầu thai vào đẳng cấp cao hơn để hưởng phúc. Họ chủ động chấp nhận xiềng xích của số phận. Tính đến nay, Ấn Độ vẫn còn khoảng hàng chục triệu người Lít sống ở tầng đáy xã hội, phải chịu đựng sự kỳ thị và bài xích lâu dài. Phá vỡ thế bế tắc này khó hơn nhiều so với tưởng tượng. Xóa bỏ một chế độ có thể chỉ cần một đạo luật, nhưng để thức tỉnh tư tưởng thì cần đến nỗ lực của nhiều thế hệ. Nhưng khi một nhóm người đã bị tước đoạt phẩm giá và hy vọng trong suốt thời gian dài, đến mức ngay cả ý thức phản kháng cũng bị mài mòn, thì sự thay đổi thật sự không chỉ cần tái cấu trúc lại xã hội, mà còn cần phải đánh thức tận sâu trong linh hồn lòng tự tôn của con người. Có lẽ chỉ khi đó, tầng lớp tiện dân Ấn Độ mới có thể thoát khỏi bóng tối.